Các bạn thân mến, trong phần 2, sau khi Quan Vũ đầu hàng Tào Tháo và đã được Tào Tháo dành cho rất nhiều đặc ân nhằm mua chuộc ông. Tuy nhiên với tính cách trung nghĩa của mình, Quan Vũ đã không phản bội lại Lưu Bị mà quyết định ra đi bằng được sau khi đã lập đại công để báo đáp Tào Tháo. Tào Tháo vốn là người mưu lược hơn người, vẫn biết nếu để Quan Vũ ra đi sẽ trở thành mối họa sau này. Song vì nể phục tài năng và tấm lòng trung nghĩa của ông nên ông vẫn quyết để cho Quan Vũ ra đi. Sau khi gặp được Lưu Bị, Quan Vũ đã tiếp tục giúp Lưu Bị tranh hùng để giành thiên hạ cùng Tào Tháo và tôn quyền. Hôm nay 4K Discovery sẽ cùng các bạn tiếp tục theo dõi tiếp phần 3 về vị hổ tướng rất oai hùng này. Việc tại sao Quan Vũ lại một mình kéo quân đi đánh Tương Phàn, và đây là chủ ý của ai, Lưu Bị, Gia Cát Lượng hay bản thân Quan Vũ, chính sử cũng không ghi chép rõ, và các nhà sử học của Trung Quốc thời nay có rất nhiều tranh cãi về vấn đề này. Trong Lưu Bị truyện, tác giả cho rằng đây là do Quan Vũ làm theo gợi ý của Lưu Bị và Gia Cát Lượng, nhưng hai người này lại không có phối hợp hay hỗ trợ gì để Quan Vũ tự lo liệu, dẫn đến thất bại. Trong Tam Quốc Sử lại cho rằng đây là tự ý Quan Vũ làm, Lưu Bị đã không ra lệnh nhưng cũng không phản đối hay ngăn cản. Trong Tần Hán Sử cho rằng đây là Quan Vũ phối hợp với chiến dịch Hán Trung của Lưu Bị, nhưng ra quân quá sớm khi mà quân Lưu Bị chưa kịp về. Giả thuyết này là sai, vì khi Quan Vũ ra quân thì Lưu Bị đã chiếm được Hán Trung rồi. Một học giả rất nổi tiếng của Trung Quốc là Dịch Trung Thiên thì cho rằng đây là Quan Vũ muốn nhân lúc Lưu Bị chiến thắng ở Hán Trung. Nói tích cực thì muốn thừa thắng xông lên để giành thêm thắng lợi. Nói theo cách tiêu cực thì là tham lam không biết lượng sức, đánh giá sai tình huống. Thực ra đây là phần đánh giá có phần hơi quá về một vị tướng được người đời kính trọng. Đại quân của Quan Vũ vây hãm thành Tương Dương, sau đó vây đánh Phàn Thành. Tào Tháo nghe tin sai Vu Cấm dẫn quân đi cứu Tương Phàn. Tam Quốc Diễn Nghĩa có tình tiết hư cấu rằng Quan Vũ chém tướng đánh chiếm cả thành Tương Dương. Trên thực tế chỉ mới vây đánh thành, không chiếm được. Cũng theo tiểu thuyết này, trước đó nhân vật Gia Cát Lượng đã phỗng tay trên của Chu Du, sai Triệu Vân cướp được Tương Dương, sau đó nói Tương Dương trong tay quân Tào. Nhân vật Quan Vũ đánh chiếm được lần 2. Bàng Đức lúc trước dẫn quân bản bộ hợp binh cùng Tào Nhân đi dẹp loạn Hầu Âm Vệ Khai ở huyện Uyển, rồi xuôi xuống Nam đến Phàn Thành giúp chống Quan Vũ. Bàng Đức nói: ta đã chịu quốc ân, về nghĩa phải lấy cái chết để báo đáp. Năm nay nếu ta không giết được Vũ, tất Vũ sẽ giết ta. Quan Vũ và Bàng Đức giao chiến. Vũ bị Đức bắn tên trúng vào trán. Bàng Đức thường cưỡi ngựa trắng, quân của Vũ đều khiếp sợ Đức, gọi ông là Bạch Mã tướng quân. Tào Nhân sai Bàng Đức đóng quân cách phía bắc Phàn Thành 10 dặm. La Quán Trung có tình tiết hư cấu rằng nhân vật Bàng Đức xin đi theo Vu Cấm làm tiên phong, đem cả áo quan để chứng tỏ tận trung báo quốc. Thực tế Bàng Đức đi cùng Tào Nhân. Tháng 8 năm 219, mùa thu trời đổ mưa lớn hơn 10 ngày. Sông Hán Thủy dâng cao, tràn bờ gây ra lũ lụt, nước sông mênh mông, dưới chân Phàn Thành ngập sâu 5-6 trượng. Quân Tào đóng đồn ở phía bắc Phàn Thành bị nước dìm chết gần hết, số ít bỏ chạy thoát. Quan Vũ dùng thủy quân Kinh Châu tấn công. Vu Cấm cùng chư tướng trèo lên chỗ cao, nước lũ bao quanh, không còn chỗ trốn, đành phải đầu hàng. Tam Quốc Diễn Nghĩa có tình tiết hư cấu rằng Quan Vũ dùng mưu kế khơi dòng nước tạo ra dòng lũ lụt. Thực tế theo các nhà nghiên cứu lịch sử Trung Quốc, Dịch Trung Thiên và Hà Tư Toàn, thì sử sách chỉ ghi đây là thiên tai, ngoài ra không ghi chép gì về việc Quan Vũ khơi dòng nước lũ. Quan Vũ đã biết lợi dụng thời cơ để tấn công, nếu không có lũ lụt chưa chắc Quan Vũ đã thắng được đội quân của Vu Cấm và Bàng Đức. Đây là trận lụt bất thường nên bọn Tào Nhân mãn sủng dù đã ở đây lâu năm cũng không thể lường trước được, khiến cho quân của Vu Cấm rơi vào lạn lụt. Còn Quan Vũ bằng cách nào đó đã tiên liệu được và lợi dụng cơ hội để phá địch. Tháng 7, Quan Vũ phát động tấn công vây thành Tương Dương, Phàn Thành. Có thể kế hoạch của Quan Vũ là dựa vào thời tiết đầu thu, nhiều mưa, địa hình lầy lội để hạn chế kỵ binh của quân Tào.
đồng thời lợi dụng ưu thế thủy quân của Kinh Châu. Nhưng trời mưa lớn quá đã ban cho ông một cơ hội còn lớn hơn dự tính. Vì vậy Quan Vũ thắng trận không hẳn là nhờ may mắn, mà vì ông đã có sự chuẩn bị trước. Bàng Đức cùng các tướng sĩ trốn lũ trên đê, chống trả quyết liệt từ sáng đến trưa, rồi cùng một tướng khác đi thuyền nhỏ định về trại Tào Nhân. Nhưng thuyền bị lật, Bàng Đức bị rơi mất cung tên, bám vào thuyền trôi theo dòng nước lũ, cuối cùng bị bắt. Bàng Đức đứng thẳng không chịu quỳ. Quan Vũ dụ hàng Đức bị ông chửi mắng rằng: thằng danh con, sao dám bảo ta hàng? Ngụy Vương có 100 vạn giáp binh uy chấn thiên hạ, Lưu Bị nhà mày chỉ là kẻ tầm thường thôi, há có thể địch nổi sao? Ta thà làm con ma ở nước Ngụy cũng chẳng thèm làm tướng của lũ nghịch tặc vậy. La Quán Trung có tình tiết hư cấu rằng nhân vật Bàng Đức là mãnh tướng từng bắn bị thương cánh tay Quan Vũ, nhưng lại không biết bơi, bị nhân vật hư cấu là Châu Thương bắt sống. Điển Lược viết: khi Quan Vũ vây Phàn Thành, Tôn Quyền sai sứ đến xin xuất binh giúp đỡ, song Quyền chẳng vội vã tiến binh, chỉ phái quan chủ bạ đến báo cho Vũ biết. Vũ giận và đợi lâu, lại bởi lúc đấy bắt được bọn Vu Cấm bèn mắng rằng: tặc tử sao dám vậy, ví như lấy xong Phàn Thành, ta chẳng thể diệt hắn ư? Quyền nghe nói vậy biết Vũ coi rẻ mình, mới vờ viết thư tạ lỗi, hứa sẽ xuất binh giúp Vũ. Phàn Thành rất nguy cấp, nhiều chỗ trong thành bị nước sông làm xói lở. Mãn Sùng động viên Tào Nhân giữ thành vì nước sẽ rút nhanh. Tại thành Tương Dương, Lã Thường cũng cố sức cầm cự trước sức tấn công của Quan Vũ. Hai thành bị vây ngặt, hoàn toàn không có liên lạc được với nhau. Trước tình thế đó, các tướng Tào khác gồm Thứ sử Kinh Châu là Hổ Tu, Thái thú Nam Dương là Trù Phương đều đầu hàng Quan Vũ. Quan Vũ nhân đà thắng trận, dẫn quân liên tiếp tiến sâu vào Hiệp Hạ, kích động các bộ tộc thiểu số phản Tào. Nhiều lực lượng chống Tào ở phía Nam Hứa Xương nhận ấn hiệu đi theo Quan Vũ. Trung Nguyên chấn động. Tào Tháo rất lo lắng, toàn tính rời đô, đưa Hán đế khỏi Hứa Xương. Sau khi nghe lời Tư Mã Ý và Tưởng Tế phân tích lợi hại, Tào Tháo mới quyết định không thiên đô, sai Từ Hoảng mang quân đi cứu Phàn Thành. Từ Hoảng nhận lệnh mang quân đến cứu Tào Nhân. Quân Tào lần này phần lớn là tân binh, quân tinh nhuệ đã theo Vu Cấm đã chết chìm gần hết. Tháo dặn dò Hoảng phải đợi tập hợp đủ binh lực, tránh tranh phong cùng quân Quan Vũ. Từ Hoảng đến Yển Thành, giả vờ đào hào xung quanh để cắt đứt tiếp tế. Quân Thục đốt đồn bỏ chạy, Yển Thành bị Hoảng chiếm. Quan Vũ đành dẫn quân giáp mặt Từ Hoảng. Từ Hoảng tự công minh, cũng là người quận Hà Đông. Từ nhỏ Vũ và Hoảng đã quen biết nhau và quan hệ khá tốt. Thục Ký viết: Vũ cùng Hoảng khi xưa rất quý trọng nhau, lúc ấy trông xa nói chuyện, chỉ nói chuyện thường ngày, không nhắc việc quân. Chốc lát Hoảng lại quay đầu ngựa truyền lệnh: ai lấy được đầu Vân Trường thưởng 1000 cân vàng. Vũ lo sợ cuống cuồng, hỏi Hoảng rằng: đại huynh sao lại nói như vậy? Hoảng đáp: ấy chỉ bởi việc nước mà thôi. Quan Vũ cho quân đóng trại ở Vi Đầu, lại lập thêm đồn ở Tứ Trùng. Từ Hoảng dương đông kích tây, phao tin đánh trại Vi Đầu của Vũ, nhưng kỳ thực lại đánh đồn Tứ Trùng. Quan Vũ mắc mưu nên bị thua to, đồn Tứ Trùng sắp vỡ. Vũ đích thân phải dẫn 5000 quân ra đánh, bị Từ Hoảng đánh lui. Hoảng đuổi theo phá tan quân Thục, binh sĩ bị rơi xuống sông Hán Thủy chết rất nhiều. Phàn Thành được giải vây. Theo các nhà nghiên cứu lịch sử Trung Hoa thì lúc này thủy quân của Quan Vũ vẫn chiếm cứ Miến Thủy, Tương Dương vẫn tiếp tục bị bao vây. Quân của Từ Hoảng tuy phá được vòng vây ở Phàn Thành nhưng không có thủy quân nên không thể ứng cứu cho Tương Dương được. Khi nghe tin Giang Lăng thất thủ, Quan Vũ phải bỏ vòng vây, lập tức dẫn binh về phía Nam. Trên đường nhiều lần sai người đi do thám tin tức. Tào Tháo không thừa thắng truy kích, không phải vì nhân từ hay nghĩ tình cũ, mà chỉ muốn ngồi nhìn hai hồ đấu nhau. Tào Tháo tin rằng Tôn Quyền đã mài dao từ lâu, tất sẽ không buông tay bỏ cuộc, và dự liệu đó của ông là hoàn toàn chính xác. Bị Đông Ngô đánh úp Kinh Châu,
Lã Mông áo trắng sang đỏ. Về phía Đông Ngô, người chủ hòa với phe Lưu Bị là Lỗ Túc đã mất. Lã Mông lên thay, khuyên Tôn Quyền đánh chiếm Kinh Châu. Lúc mới nhậm chức, Mông gửi thư cho Quan Vũ, lời lẽ nhún nhường khiến Vũ khinh nhờn. Sau đó Lã Mông lại giả sưng bệnh nặng, tiến cử Lục Tốn là người có tài nhưng chưa có tiếng để kế vị. Tôn Quyền vờ phát hịch gọi Mông về, khiến Quan Vũ tưởng thật, lơ là phòng bị Đông Ngô, đã rút bớt quân Kinh Châu, điều đi đến Phàn Thành. Khi Quan Vũ mới được thêm mấy vạn hàng quân của Vu Cấm thì thiếu lương thực, nên cướp kho lương ở tương quan của Đông Ngô. Tôn Quyền nghe chuyện liền lệnh cho Lã Mông phát binh tập kích Quan Vũ. Lã Mông đến Tầm Dương, giấu hết quân tinh nhuệ ở trong khoang thuyền, cho mặc áo trắng của lái buôn, chèo thuyền đi gấp ngày đêm đến đồn canh phòng mà Quan Vũ đặt ở bên sông. Bắt trói hết quân ở đồn ấy nên Vũ vẫn không hay biết gì. Lã Mông tiếp tục kéo quân đến Nam Quận. Quan Vũ vốn hay yêu quý sĩ tốt nhưng lại coi thường các sĩ phu. Vì vậy hai tướng giữ hậu phương là Mi Phương và Sĩ Nhân rất bất mãn với ông. Khi Lã Mông dẫn quân Bất Thần kéo đến đánh, Mi Phương và Sĩ Nhân theo lời thư dụ của Ngũ Phiên không giao chiến mà đã đầu hàng, dâng Giang Lăng vào thành công an cho Tôn Quyền. Ngô Lục viết: trước đây trong thành Nam Quận dẫn lửa cháy kho vũ khí, Quan Vũ trách tội Mi Phương. Phương trong lòng sợ hãi. Tôn Quyền nghe tin mà dụ Phương ngầm hỏa thân. Lúc Lã Mông đến đánh, bèn đem trâu rượu ra hàng. Trước khi Quan Vũ tiến đánh Tương Phàn, ông vẫn để lại rất nhiều lính ở Giang Lăng, chưa kể cả lực lượng ở các cứ điểm khác của Kinh Châu luôn sẵn sàng chi viện. Chỉ cần lực lượng trấn giữ Giang Lăng cố thủ, Quan Vũ có thể kịp về ứng cứu. Tuy tính toán cẩn thận là như vậy, Quan Vũ lại không lường được việc Mi Phương và Sĩ Nhân đã đầu hàng quân Ngô. Giang Lăng và công an mất vào tay Đông Ngô. Vợ con các tướng sĩ của Quan Vũ bị bắt sống cả. Lã Mông hạ lệnh không được lấn ép người nhà tướng sĩ Kinh Châu, không được cướp đoạt, lại sớm tối sai người thân cận đi chăm sóc người già cả, thăm hỏi những nhà không đầy đủ, cấp thuốc ban cơm áo cho người bệnh tật đói rét. Tin đó chuyển đến quan quân của Quan Vũ nên họ không còn lòng dạ chiến đấu nữa, dần tản mát hết. Quan Vũ vốn có thể chạy về phía Tây Bắc gần Tây Xuyên, đến các quận Thượng Dung và Phòng Lăng, nhưng vì quan hệ với các tướng trấn giữ ở đó là Mạnh Đạt và Lưu Phong không được tốt, nên cùng đường phải chạy về phía Nam ra Mạch Thành. Đến nơi, ông lại biết tin Lục Tốn đánh chiếm được Nghi Đô. Trong khi Quan Vũ chờ đợi viện binh thì Mạnh Đạt và Lưu Phong án binh không đến cứu. Sau khi bị Từ Hoàng đánh bại và bị Lã Mông lấy mất Kinh Châu, Quan Vũ đã cùng đường. Nói theo Lưu Bị Truyện của Trương Tác Diệu là đã mất địa bàn, lại mất tướng sĩ, mất cả lòng dân, chỉ còn đường chết. Tháng Chạp năm 219, Tôn Quyền sai dụ hàng ông. Trong tình thế bị quân Ngô truy kích, Quan Vũ biết không thể dùng lực lượng ít ỏi còn lại để kháng cự, nên một mặt giả vờ đầu hàng, sai một số quân ở lại dương cờ trắng trên thành, còn mình dẫn hơn 10 quân kỵ theo đường nhỏ đổi hướng chạy lên phía Bắc, hy vọng men theo đường núi để thoát khỏi vòng vây của Tôn Quyền, để tới Ích Châu hoặc Hán Trung, địa bàn của Lưu Bị. Khi Quan Vũ chạy tới Lâm Thư thì bị tướng Ngô là Chu Nhiên và Phan Chương chặn đường phục kích. Chu Nhiên để sổng Quan Vũ, nhưng bộ tướng của Phan Chương là Mã Trung đã bắt được ông cùng Quan Bình và Triệu Lũy. Cả Quan Vũ và Quan Bình cùng bị hành quyết ngay tại chỗ. Tam Quốc Diễn Nghĩa có các tình tiết hư cấu kể rằng hai cha con họ Quan được giải từ Mạch Thành về đến tận kinh đô của Đông Ngô là Kiến Nghiệp.
Tôn Quyền cố chiêu hàng nhân vật Quan Vũ nhưng không được, lại bị Vũ chửi mắng nên mới ra lệnh chặt đầu Vũ vào bình. Thủ cấp của hai cha con lại được đưa từ Kiến Nghiệp trở lại Mạch Thành. Sau khi nhìn thấy thì Châu Thương, nhân vật hư cấu, đã nhảy xuống thành tự sát theo chủ. Đầu của Quan Vũ sau đó lại tiếp tục đưa từ Mạch Thành tới Lạc Dương dâng cho Tào Tháo, nhưng đến lúc đó vẫn tươi y như còn sống. Các sử gia đánh giá rằng Lưu Bị và Quan Vũ có nhiều điều không phải với Tôn Quyền, nhưng việc Tôn Quyền ngầm hàng Tào Tháo, từng là kẻ thù chung để đánh lén sau lưng giết chết Quan Vũ là quá đáng. Lúc Quan Vũ bị hành quyết là năm 220, không rõ bao nhiêu tuổi. Tiểu thuyết Tam Quốc Diễn Nghĩa ghi ông thọ 58 tuổi, tức là sinh vào khoảng năm 162, nhưng các nhà sử học không xác nhận thông tin này là chính xác. Các bạn thân mến, chiến dịch tương phàn của Quan Vũ bước đầu có những thành công nhất định. Tuy nhiên do không có sự tương trợ phối hợp giữa các tướng nhà Thục nên đã dẫn đến thất bại. Một chiến tướng vô cùng uy dũng, song với lực lượng quá mỏng đã không thể chiến đấu với kẻ thù đông gấp bội. Việc bị phục kích của quân Đông Ngô đã được chuẩn bị kỹ càng nên Quan Vũ không thể qua ải được. Cái chết của hai cha con ông đã mang đến sự nuối tiếc vô cùng cho nhà Thục Hán. Sau cái chết này, cục diện của ba thế lực Ngụy, Thục, Ngô sẽ như thế nào? Tào Tháo sẽ cư xử ra sao khi Tôn Quyền mang thủ cấp của Quan Vũ đến? Liệu mưu sâu kế hiểm của Tôn Quyền nhằm đổ lỗi giết chết Quan Vũ cho Tào Tháo, nhằm đào sâu hơn nữa mâu thuẫn giữa Lưu Bị và Tào Tháo có được thực hiện? Xin mời các bạn tiếp tục xem phần 4. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.